Hương Thơ và chương trình Câu chuyện Y khoa xin được trở lại với phần 2. Đây là một chương trình vẫn thường xuyên được bảo trợ bởi Bệnh viện Oncos Memorial đến quý vị hàng tuần vào ngày thứ Năm. Bệnh viện Oncos Memorial là một nơi mà Hương Thơ đang làm việc toàn thời gian trong vai trò nhân viên giao tế của Văn phòng Phát triển Thương mại. Và quý vị sẽ tiếp tục theo dõi với cô Theresa. Cô là giám đốc Trung tâm Sức khỏe Cuộc sống, sẽ trở lại với chương trình cùng với một trong những bác sĩ trụ cột tại trung tâm, đó là bác sĩ Jason Koh. Ông là chuyên khoa Physical Medicine and Rehab, tức là chuyên khoa trị liệu vật lý và phục hồi chức năng, và cũng là khoa chẩn đoán điện não đồ và Sport Medicine, tức là y học thể thao. Bây giờ Hương Thơ sẽ hỏi cô Theresa, là cô là người trực tiếp tiếp xúc với bệnh nhân trong vai trò Patient Navigator để giúp quá trình chữa trị của bệnh nhân thật thoải mái và tốt đẹp. I should introduce you beside playing the role of director of the center. You're also a patient navigator. And what is your role specifically? Yes, that's correct. So I am currently serving in the role as the patient navigator. So when a patient calls the center to schedule an appointment, they'll speak with me. I'll take a detailed history and I'll look for any urgent medical issues. If there are none, which usually there are not, then I will schedule the patient for an appointment with our center to see Dr. Koh, our triage physician, within 2 business days. And then in addition, I will gather any previous medical records, history, imaging, coordinate all that information and hand it over to Dr. Koh so he can do his detailed evaluation. And finally, I will provide education to the patient following their evaluation. Vâng, cô Theresa sẽ là một khuôn mặt rất là quen thuộc cho những bệnh nhân đến với trung tâm. Cô sẽ yêu cầu quý vị mang đến những hình ảnh, những cái bệnh sử nếu có, những quá khứ mà quý vị đi chữa trị ở những trung tâm khác đó, để cô coi lại, xem xét và đưa đến bác sĩ Jason Koh để có thể thẩm định coi quý vị có sự chọn lựa chữa trị nào tốt nhất. Và cô có theo dõi cũng như là cho những quý vị hướng dẫn những information về tiến trình chữa trị và chăm sóc quý vị từ đầu đến đuôi. Và you also follow up to the year, right? We do. So once patients have been seen in the Center for Spine Health, we follow up with them at 1 month, 3 months, 6 months, and 12 months post-visit to ensure that they're still feeling well and see if they need anything from us. Và đặc biệt chương trình là cô Theresa nói là trung tâm sẽ theo dõi bệnh tình của quý vị sau khi quý vị bị hồi phục cho đến 1 năm, nên quý vị có vấn đề gì xảy ra sau đó thì quý vị cũng không phải lo sợ. Và nãy bác sĩ Michael có nhắc nhở là những người nào chưa có đi bác sĩ trước, chưa có đi thử nghiệm hay chữa trị trước, mà tình trạng hơi nặng nề thì tới thì trung tâm cũng sẽ cho quý vị một cái quá trình chữa trị toàn diện từ đầu cho đến cuối, chụp hình với chương trình quang tuyến rất là hiện đại ở bệnh viện Oncos. Và sau đây Hương Thơ sẽ hỏi bác sĩ Koh về cho chúng ta biết tiến trình chữa trị tại Trung tâm Sức khỏe Cuộc sống của bệnh viện Oncos có những khác biệt gì so với những đường lối chữa trị bệnh đau cột sống trước đây. As a triage physician, how does the triage process at the Oncos Spine Center differ from previous way of treating spine pain, Dr. Koh? So I think what's unique about the Center for Spine Health is that there is this triage physician who is a physical medicine and rehabilitation specialist. As a physiatrist, we have extensive training in non-operative musculoskeletal and spine care, so we're very competent in managing patients with back pain, neck pain, sciatica, leg pain. In my role as a triage physician, I essentially take a comprehensive medical history from the patient. I do a thorough physical exam and I review all the previous workup, it'd be x-rays, CAT scans, MRIs, and come to a diagnosis, not just based on one thing alone, but combining all the information into coming forth with a diagnosis and a cause for their pain. Many times an MRI may show something, but that may not be the pain generator. So my role would be to identify what exactly is that pain generator and then develop a treatment plan for this patient. Vâng, thưa quý vị, vai trò của bác sĩ Koh là một triage doctor, là ông như là Hương Thơ giới thiệu từ đầu, ông có kinh nghiệm và đã được huấn luyện từ những physical medicine đến phục hồi chức năng. Ông sẽ kết hợp tất cả bệnh sử đầy đủ qua một cái khám nghiệm thật chi tiết và kỹ lưỡng để phân loại, để cho phép đưa ra một kế hoạch chữa trị phù hợp cho từng bệnh nhân với những chuyên gia về cột sống tài giỏi ở trung tâm. Ngoài ra ông sẽ liên lạc và truyền tất cả thông tin như kết quả đến với các bác sĩ gia đình và bác sĩ chuyên khoa của bệnh nhân và thông báo kế hoạch điều trị của bệnh nhân. Và để cái này rất là tốt cho cái phối hợp cho bệnh nhân không cảm thấy là
bơ vơ lạc lõng mà không biết mình phải làm như thế nào. Ông sẽ là người gọi là nắm vững những cái thông tin của bệnh nhân và từ đó hướng quý vị đến cái cách điều trị nào tốt nhất. Sau đây Hương Thơ sẽ hỏi ông những lợi thế, những lợi điểm mà của phương pháp chữa bệnh cột sống không cần đến mổ xẻ tại Trung tâm Sức khỏe cột sống là gì? What is the advantage of our operating component at the Centers of Spine Health, Dr. Koh? So the benefit that I see in so there's two components of the Center for Spine Health. There's the non-operative component, and then there's also the operative component. Benefits of once patient has been elected to have surgery and is scheduled for surgery, we essentially have the navigator role walk them through the process of surgery. So there's a pre-operative course that we hold several weeks before the patient is scheduled to go undergo surgery, and there's also been extensive planning with the leadership team at Orange Coast Memorial to develop a perioperative as well as a post-operative pain management program so that the patients are feeling more comfortable, they're in less pain after their surgery, and they're able, therefore, to go home sooner. We've worked with the leadership team to develop best practices for spine care in the industry, and we're hoping to exceed expectations for not only the patients but the referring physicians as well. Vâng, tôi xin tạm dịch là bác sĩ Koh cho biết là bác sĩ thấy đa số bệnh nhân có khuynh hướng thích chăm sóc cột sống bệnh nhân ngoại trú, outpatient và muốn tìm hiểu về những lựa chọn về các phương pháp điều trị không có phẫu thuật. Rất là sợ mổ, có nhiều bệnh nhân rất là sợ mổ thì bác sĩ nói là họ rất là cố gắng để tránh phẫu thuật xâm lấn bất cứ khi nào có thể, và mục tiêu của trung tâm là bảo đảm bệnh nhân có thể trở lại tình trạng và lối sống mà bình thường như trước khi mà bị chấn thương, hoặc với bằng những phương pháp điều trị xâm lấn rất là tối thiểu và thuận tiện nhất có thể. Chúng ta sẽ hỏi tiếp là cái bước phát triển kế tiếp của Trung tâm Sức khỏe cột sống là gì? What is the next of our development of the Center of the Spine Health, Dr. Koh? The next part is to collect data, not only on outcomes from surgical outcomes, reduce the risk of infection, reduce pain postoperatively, but collect data on patient satisfaction. That's very important to us in our program, not only patient satisfaction, but provider satisfaction as well. So we want to get feedback from the providers, referring providers, primary care doctors, the surgeons themselves, as well as the patient on how we're doing, and we want to exceed their expectations with this program. Vâng, câu trả lời của bác sĩ Koh là và bước kế tiếp là bác sĩ sẽ liên lạc với các bác sĩ giải phẫu và những bác sĩ đã giới thiệu bệnh nhân đến trung tâm, và cũng như liên lạc với bệnh nhân để cho biết là trung tâm có đạt được kỳ vọng qua sự chữa trị và có kết quả tốt đến với từ bệnh nhân không, và sau đó sẽ tiếp tục liên tục tìm kiếm cơ hội nào để bảo đảm chương trình có thực hiện những cái phương pháp tốt nhất và để vượt qua sự mong đợi của những người bệnh nhân đến với trung tâm hay là những bác sĩ đã giới thiệu đến trung tâm. Và sau đây Hương Thơ sẽ hỏi bác sĩ Koh về vấn đề về người bệnh Việt Nam chúng ta, bệnh nhân Việt Nam chúng ta vẫn không thích vấn đề mổ xẻ, thì nếu bác sĩ có quyết định giải phẫu là chọn lựa tốt nhất cho bệnh nhân thì phải làm gì để trấn an bệnh nhân và tin tưởng vào cái chương trình của bệnh viện. As Theresa and I have experience about scheduling the patient to the center, and most Vietnamese they always say, I don't like to have surgery. So they used to refer the non-operative treatment or traditional way. So if you determine that patient is a good candidate for surgery, what make you to tell them our special is very special, and how to reassure the patient not to worry too much if they have to go through the surgery? Sure. I think that's true of not only the Vietnamese community, but the community in general, is that most patients don't want to have to undergo a major complex spine surgery. They'd rather treat things non-operatively. However, there are certain cases and diagnoses that do require rather immediate surgery. And in those cases, we have the help of the nurse navigator who will walk them through the process. We provide the patient with the binder as well, identifying, what to expect along the road. And I feel that if patients know what to expect, with their upcoming surgery, I think they're better able to handle any sort of complications that may occur. Like I mentioned earlier, there is this perioperative and postoperative pain management protocol which we use, which drastically can reduce the patient's pain postoperatively and allow them to get home much sooner. And obviously we include postoperative therapies as well while they're in the hospital to expedite that mobility and make sure that they're able to get home safely. Và thưa quý vị,
như là câu trả lời của bác sĩ Koh là bác sĩ nói là đã tạo cơ hội mang đến chương trình chăm sóc cuộc sống với phẩm chất cao nhất với sự hợp tác của một đội ngũ gồm các bác sĩ phẫu thuật, các chuyên gia về cuộc sống, dạn dày kinh nghiệm tận tâm và những người quản lý cái nỗi đau, cái vấn đề đau nhức sau khi mà giải phẫu đó, thì bệnh nhân sẽ cảm thấy thoải mái, dễ chịu và yên tâm vì đã nhận được cái mức độ cao nhất về chăm sóc. Ngoài ra bệnh nhân mà phải đi qua cái phẫu thuật đó sẽ nhận được một quyển sách hướng dẫn toàn diện tiếp nhận thiết bị trị liệu cá nhân, rồi được tham dự một lớp học giáo dục, được khuyến khích dẫn theo. They also can bring a member, right? A family member Yes, also. they also Vâng, thưa encourage. có nhớ là cô có nói là mang thêm một thành viên gia đình hoặc bạn bè để hỗ trợ trong việc chăm sóc trước và sau khi giải phẫu. Và the last question, what's the most exciting things that you have found in this program, Theresa? No, I'm really excited about this program. I'm really excited that Orange Coast Memorial has assembled such a highly esteemed group of physiatrists, pain management specialists, physical therapists, nurses, and surgeons to treat spine pain. This team is committed to helping patients feel better, and I really am excited that the community has this service available to them now. Vâng, cái điều mà cô Theresa cảm thấy rất là thích thú về cái chương trình của trung tâm chăm sóc cuộc sống, sức khỏe cuộc sống là cô rất vui mừng vì trung tâm có cơ hội mang đến cho các bệnh nhân trong cộng đồng đang đau khổ với các bệnh liên quan đến cuộc sống một chương trình chẩn đoán và điều trị với những người có tay nghề cao, với những patient navigator hướng dẫn quý vị từng bước một trong suốt quá trình chữa trị, liên tục cung cấp thông tin và hướng dẫn. Và cô rất là thích làm việc với một đội ngũ chuyên gia có một lòng cam kết trong việc cung cấp dịch vụ chăm sóc và điều trị các bệnh nhân đang sống trong cơn đau đớn liên quan đến cuộc sống. Thank you so much for joining us today, and once again, could you please remind the number and how to schedule appointment to the center? Yes, please. They can call us directly at our office. The number is 714-861-4830, or they can ask their doctor to refer them to the Center for Spine Health. The doctors will know how to do that. Xin quý vị có thể nhờ bác sĩ gia đình giới thiệu đến trung tâm, hoặc quý vị if they have Medi or PPO, they can go directly to They the can come center. directly, yes. Quý vị có Medi hay là PPO, quý vị có thể gọi số 714-861-4830 liên lạc với cô Theresa hoặc liên lạc với Hương Thơ nếu quý vị không nói được tiếng có vấn đề trở ngại ngôn ngữ. Thank you so much, Dr. Koh, and hope to see you soon in the near future, and patient can come to the center and see both of you and Dr. Mikhail and other doctors. Happy to see them. Thank you. Vâng, Hương Thơ cảm ơn sự theo dõi quý vị và hẹn quý vị vào chương trình kỳ tới của Câu chuyện y khoa của Bệnh viện Orange Coast Memorial. Xin kính chào.